Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hiện mình đang ở trên cây cầu bắc qua con Kinh, điểm giáp ranh hai xã Hòa Tân của thành phố Cà Mau và xã Định Thành A của huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Hướng bên này là địa bàn của xã Định Thành A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Hướng bên này là địa bàn của xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau. Hôm nay, mình mời các bạn cùng khám phá vùng nông thôn của xã Định Thành A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu trên tuyến đường nông thôn để xem những hình ảnh cuộc sống của người dân sống dọc trên tuyến đường cùng với mình nhé. Qua cầu điểm giáp ranh với xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau. Bên này thuộc địa bàn của ấp Hòa Phong, xã Định Thành A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Con đường bê tông nhỏ chạy ven theo con Kinh. Đến đây có ngôi đạo tràng Ngọc Thành của xã Định Thành A. Tuyến đường nông thôn chạy ven theo con Kinh. Ở đoạn này, nhà cửa người dân sinh sống thưa thớt, nằm xen kẽ với những vuông nuôi trồng thủy sản của người dân. Con đường nông thôn nhỏ chỉ vừa đủ cho hai xe máy lưu thông qua lại. Con đường uốn lượn đi qua những vuông tôm, vườn cây và những ngôi nhà của người dân, tạo nên một khung cảnh bình yên, mộc mạc. Xã Định Thành A là một trong những xã vùng ven biển của huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, với đời sống gắn bó chặt chẽ với sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản. Đặc biệt là nuôi tôm, một thế mạnh nổi bật của khu vực ven biển Bạc Liêu. Vùng đất nơi đây tương đối bằng phẳng, kênh rạch chằng chịt, tạo điều kiện thuận lợi cho việc sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản. Nuôi tôm công nghiệp và quảng canh là nguồn thu nhập chính của nhiều hộ dân. Kỹ thuật nuôi trồng ngày càng hiện đại, song vẫn còn phụ thuộc nhiều vào thời tiết và thị trường. Trồng lúa và hoa màu chủ yếu phục vụ tiêu dùng nội địa và chăn nuôi.
vuông tôm nơi đây là nguồn sống chính của người dân xã Định Thành A. Mỗi vuông tôm rộng hàng ngàn mét vuông, mặt nước lấp lánh dưới ánh nắng. Không khí nơi đây thật sự trong lành, yên tĩnh, một cảm giác thư thái mà chỉ có vùng quê mới mang lại được. Đến đoạn này, tuyến đường nông thôn được xây dựng rộng hơn và nhà cửa người dân sinh sống dọc trên tuyến đường cũng đông đúc hơn. Xã Định Thành A được thành lập vào ngày 24 tháng 12 năm 2003 trên cơ sở tách ra từ xã Định Thành. Xã có diện tích là 27,92 km². Dân số năm 2022 là 8.942 người. Mật độ dân số đạt 320 người trên 1 km². Xã Định Thành A gồm có 5 ấp là Hòa Phong, Lung Lá, Lung Rong, Kinh Sáng và ấp Phan Màu. Huyện Đông Hải có 11 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc, gồm 1 thị trấn Gành Hào và 10 xã. Sau ngày 1 tháng 7, 2025, huyện Đông Hải chỉ còn lại 5 đơn vị hành chính cấp xã, gồm 1 xã Gành Hào, sáp nhập thị trấn Gành Hào và xã Long Điền Tây, lấy tên gọi là xã Gành Hào. 2. Xã Định Thành, sáp nhập xã Định Thành A, xã An Phúc, lấy tên gọi là xã Định Thành. 3. Xã An Trạch, sáp nhập xã An Trạch và xã An Trạch A, lấy tên là xã An Trạch. 4. Xã Long Điền, sáp nhập xã Long Điền và xã Điền Hải, lấy tên gọi là xã Long Điền. 5. Xã Đông Hải, sáp nhập xã Long Điền Đông, xã Long Điền A
lấy tên là xã Đông Hải. Như vậy, sau ngày 1 tháng 7 2025, huyện Đông Hải từ 11 đơn vị hành chính xuống còn lại 5 xã là xã Gành Hào, xã Đình Thành, xã An Trạch, xã Long Điền và xã Đông Hải.
Đến đây là khu hành chính của xã Định Thành A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Cầu này hay gì? Cầu này. Ngồi trái. Phải. Đây là cầu Định Thành A. Cây cầu là điểm giáp ranh hai xã Định Thành A và xã Định Thành. Hướng này về Gành Hào. Hướng này là chợ Định Thành, xã Định Thành. Hướng này ra quốc lộ 1A. Hướng xã Định Thành A mình vừa đi qua. Qua cầu là đến chợ xã Định Thành, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Chợ Định Thành nằm trên hương lộ Láng Trăm, Gành Hào, xã Định Thành, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Chợ Định Thành là một khu chợ quê nhỏ. Chợ chủ yếu bán các mặt hàng thiết yếu phục vụ cho người dân trong xã và các vùng lân cận. Chợ đông từ sáng sớm đến trưa là tan.
Qua cầu chợ Định Thành, đi theo tuyến đường này khoảng hơn 4 km thì đến quốc lộ 1A. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.